mình sẽ cắt tờ giấy A4 thành những tờ nhỏ như thế này. Sau đó mình sẽ vẽ những hình mình muốn. Kích thước của huy hiệu khi làm ra sẽ nhỏ hơn từ 6 đến 8 lần kích thước hình mà mình vẽ. Vậy nên các bạn có thể tùy chỉnh size của tờ giấy theo ý của riêng mình. Ngoài vẽ ra, các bạn cũng có thể in những hình mà mình yêu thích. Đây là miếng nhựa con nhiệt mà mình dùng. Nó có một mặt bóng và một mặt sần như thế này. Sau đó mình sẽ cắt nhỏ, đặt lên hình mình muốn làm huy hiệu, để mặt sần sùi phía trên và tô theo hình đó. Và đây là những hình mình đã vẽ xong. Bây giờ mình sẽ cắt chúng. Khi cắt, mình sẽ để chừa khoảng 0,5mm làm đường viền. Nếu không thể cắt đường viền đều và đẹp, các bạn cũng có thể cắt sát vào hình như thế này. Sau khi cắt xong, mình sẽ chỉnh lại một số chỗ nếu màu chưa được tô kín và đều. Tiếp theo là cho các hình đã cắt vào lò nướng. Mình đặt một tờ giấy lên khay và để hình lên trên. Mình để nhiệt độ lò là 250 độ C. Khi hình co lại và bắt đầu phẳng, mình nhanh chóng lấy ra khỏi lò. Dùng một vật có bề mặt phẳng và làm như thế này để chắc chắn hình không bị cong và được phẳng hoàn toàn. Các bạn cũng có thể cho vào lò nhiều hình cùng một lúc, nhưng mình thấy cho từng hình vào một sẽ tốt hơn, do mỗi hình sẽ có thời gian co vào khác nhau. Nếu các bạn đặt quá sát hình có thể sẽ dính vào nhau.
Khi lấy ra mình không có vật to để có thể để lên tất cả các hình, nên mình không kịp làm phẳng tất cả cùng một lúc và mình bị cuống như thế này. Và như thế này nữa. May mà cuối cùng các hình không làm sao. Một vài mẫu mình tô lại một chút giúp hình sắc nét hơn. Để hình có một lớp bóng và giữ màu không bị bay, mình dùng sơn móng tay tô một lớp bóng lên trên. Tranh thủ mình cũng sơn một ít lên móng tay của mình. Sau khi lớp sơn bóng đã khô, mình dùng keo đính kim băng phía sau. Tùy vào mục đích các bạn sử dụng, các bạn có thể gắn các loại khác, tùy ý. Vậy là mình đã hoàn thành xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình.